Trong video trước, chúng ta đã cùng khám phá rất là nhiều điểm thú vị của Chiang Rai, tỉnh cực Bắc Thái Lan như Chùa Trắng, Chùa Xanh, Tam Giác Vàng. Còn trong video lần này, chúng ta sẽ cùng đến với một tỉnh kế cận làng xóm với cả là Chiang Rai, đó chính là Chiang Mai. Hãy cùng mình khám phá Chiang Mai nhé! Ok. Hi, xin chào các bạn, lại là Noah đây. Mình đang có mặt tại bến xe Chiang Rai, sẵn sàng cho chuyến đi đến Chiang Mai của mình. Bọn mình sẽ đi xe buýt như thế này. Cái xe này thì rất là tiện, ở đằng sau còn có cả nhà vệ sinh nữa. Khoảng cách từ Chiang Rai tới Chiang Mai là khoảng 180 cây và sẽ đi đâu đó trong khoảng tầm hơn 3 tiếng. Ê, các bạn có thấy cái đoạn này quen quen không? Yeah. Hình như hôm qua mình có đi rồi hay không ý. Đoạn giao giữa hai tỉnh thì khá là núi đồi như thế này. Lâu lâu thì mình sẽ ngó sang phía bên kia của xe, bởi vì cái phía bên tay phải của mình ý, thì nhiều khi nó nhiều chùa chiền hơn. Và vèo một cái nhắm mắt mở mắt thôi, đó là bọn mình đã có mặt tại thành phố Chiang Mai rồi. Hiện tại thì có vẻ trời đang rất là nắng. Đây chính là bến xe Chiang Mai. Chiang Mai thì có tới 3 bến xe, 2 bến xe là ngoại tỉnh và 1 bến xe nội tỉnh. Thì cái bến số 3 này chính là bến xe ngoại tỉnh. Bước chân xuống một cái bến xe này là cảm thấy như kiểu là mặt trời nó đang thiêu đốt, siêu nóng. Nhiệt độ bây giờ thì chắc phải tầm khoảng 40 độ. Bây giờ bọn mình sẽ đi ra phía đối diện với bến xe để vẫy xe cho dễ. Bọn mình thì tất nhiên là sẽ lại đặt bọt. Và sau khi mà chờ 15 phút dưới cái nắng nóng như thế này thì cuối cùng bọn mình cũng đã lên được xe. Và cái lái xe lần này chính là một bạn nữ rất là thân thiện. Khách sạn mà bọn mình đặt là nằm trong thành phố cổ Chiang Mai. Nếu mà các bạn để ý thì trên cái hình vệ tinh ban đầu mình có chỉ ra ấy, thì thành phố cổ Chiang Mai là nằm trong cái ô vuông vuông đó. Thực ra cái ô vuông vuông đó chính là những cái hào nước như thế này bao quanh thành phố cùng với cả là các cái thành. Rất là đẹp. Ở đây các bạn cũng sẽ để ý rất là nhiều muồng hoàng yến, quốc hoa của Thái Lan. Đây chính là những cái đoạn thành cũ mà các bạn có thể để ý thấy. Và lượn qua cái khu vực thành phố cổ này thì mình cũng nhớ đâu đấy đến cái cảm giác của Hà Nội ở khu phố cổ. Bởi vì ở đây không có là nhiều nhà cao tầng. Tất nhiên thì nó sẽ không giống nhau đâu, bởi vì văn hóa khác nhau mà. Nhưng mà cái cảm giác cổ đấy trông nó rất là tương tự. Ngoài ra thì nếu đã có thành phố cổ thì chắc chắn sẽ còn có khu thành phố mới nữa. Bản thân cái từ Chiang Mai thì cũng đã có nghĩa là thành phố mới rồi. Tại vì sao lại là như vậy? Là bởi vì nó đã là thủ đô mới của Vương quốc Lana. Trước đó thì thủ đô là ở Chiang Rai. Bây giờ bọn mình đã đặt chân tại khách sạn Paraiso. Thật ra ban đầu thì bọn mình có đặt một cái phòng ở bên cái hostel ở bên cạnh ấy. Tuy nhiên thì do phòng của họ có một chút xíu trục trặc cho nên là bọn mình được upgrade lên trên khách sạn này. Cũng khá là ổn đúng không? Thực ra mình nghĩ thì là họ cùng một chủ thôi. Khách sạn này thì tương đối là sạch sẽ và nhìn chung thì chấp nhận được. Chỉ có một cái điều ấy là cái bạn nhân viên ở bên hostel ấy thì thậm chí thái độ tốt hơn rất là nhiều so với là người ở bên khách sạn. Không biết có phải là do bọn mình upgrade hay không. Còn có một điểm thú vị nữa ở đây là khăn ấy, họ sẽ gấp thành hình con voi như thế này. Wow. Bây giờ thì bọn mình sẽ tìm đường để đi ăn trưa. Giờ thì cũng là hơn 2 giờ chiều rồi, cho nên là khá là đói. Cái cảm giác mà đi dưới nắng nóng như thế này để đi ăn trưa ấy thì thực sự là không muốn đi ăn một tí nào luôn ấy, khủng khiếp luôn. Nóng phải như kiểu cái Hà Nội của những ngày nóng nhất luôn ấy. Nhưng mà thôi thì vẫn phải đi ăn thôi. Không ăn thì làm sao mà có sức đi chơi được. Bọn mình Google thì một cái cửa hàng rất là đẹp ở cái gần cái khách sạn của mình thôi. Thì bây giờ bọn mình đang đi tới. Đấy chính là cái cửa hàng tên là De Lana. Nghe có vẻ là thân quen. Bây giờ thì bọn mình sẽ đi vào trong cái nhà hàng này. Nhưng mà không hiểu sao lại có cảm giác ngại và hơi rén ấy. Không biết vì sao như thế nữa. Đây chính là cái menu của nhà hàng này. Bây giờ thì mình đã hiểu lý do vì sao mà mình rén hơn á. Đó là bởi vì nó chắc chắn là nó sẽ đắt hơn là ở bên Chiang Rai. Thế nhưng mà thực ra thì giá vẫn chấp nhận thôi. Giá thì đâu đấy nó sẽ tầm khoảng từ 150 baht tới khoảng tầm 250-300 baht gì đấy.
tức là khoảng 100 đến hơn 200.000 tiền thì vẫn là ok thôi. Mà rõ ràng là đắt hơn ở Chiang Rai rồi. Có một cái điểm trừ rất lớn ấy, đó là mình cảm thấy nhân viên không có nhiệt tình lắm. Trong khi đang ở Chiang Rai, nhân viên mọi thứ đều rất là nhiệt tình. Bọn mình gọi được 2 món, đó là cơm rang hải sản và cà ri xanh với thịt gà. Khá là ngon. Các bạn có thể thấy là đi đâu mình cũng chọn cà ri xanh ấy, vì đây là món tủ của mình. Bây giờ đi bộ về khách sạn thì trời lại không nắng nữa và cảm thấy hơi âm u. Ôi, âm u thế này thì có nghĩa là buổi chiều chưa chắc đã đi chơi được đâu. Quả thật là vừa về đến khách sạn thì trời ầm xuống một cái. Thế thôi, đành nghỉ chờ khi nào mà mưa tạnh thì đi chơi tiếp. Bây giờ đã là hơn 6 giờ tối rồi. Không biết là do mệt quá hay do lười nữa, nên là tới tận bây giờ thì bọn mình mới đi ra khỏi khách sạn. Nhìn chung thì bạn nhìn thấy là mặt đường cũng tương đối là khô ráo rồi và trời thì vẫn đang còn sáng. Thì ngay lập tức bọn mình vào cuộc để đi tìm địa điểm gần nhất để đi bộ tới. Đó chính là chùa Wat Phra Singh. Nó chỉ cách khách sạn của mình có khoảng hơn 500m gì đấy thôi. Cái tên thì hơi khó đọc một chút, nhưng mà mình đã tra tiếng Thái rồi. Chuẩn là Wat Phra Singh. Wat Phra Singh là ngôi chùa cổ thứ 2 tại Chiang Mai. Còn cổ nhất thì để hồi sau tìm hiểu nha. No. Chùa Wat Phra Singh được xây từ năm 1345 khi mà vua Phayyu muốn xây dựng lên cái ngôi chùa này để chứa tro cốt của cha mình là vua Kham Phu. Vì ngôi chùa cổ như thế này cho nên đã trải qua rất là nhiều lần phục dựng. Đặc biệt là vào năm 1925 là trong quá trình trùng tu đã phát hiện ra 3 cái hũ tro cốt và được nghi ngờ đây là cái tro cốt của hoàng gia. Tuy nhiên là không hiểu vì sao mà 3 cái hũ tro cốt này lại bị thất lạc. Bây giờ tới các cái ngôi chùa của Thái thì điều đầu tiên mình sẽ luôn luôn ngắm 2 thần rắn Naga ở đầu như thế này. Bạn nào mà chưa xem phim Nữ Thần Rắn ấy thì nên xem, mình sẽ hiểu hơn về cái thần rắn, cái phong tục thờ rắn ở đây. Mình rất là thích cái không khí khi đi vào các cái ngôi chùa, ở đâu cũng vậy thôi. Mang lại một cái cảm giác rất là yên bình, thanh thản. Đây chính là bức tượng Phật lớn của ngôi chùa này. Rất là hoành tráng và đẹp. Ở bên trái thì có cả là tượng Phật Ngọc nữa. Một thông tin nữa đó là vua Thái Lan đã tuyên bố đây là ngôi chùa của hoàng gia. Nếu các bạn quan sát bên phía tay phải thì sẽ nhìn thấy có cả ảnh của quốc vương và hoàng hậu. Đây chính là ngôi chùa được danh hiệu hạng nhất. Ở đây thì thay bởi vì thắp hương thì mọi người sẽ dâng hoa lên trên Phật. Mình rất là thích cái cách dâng hoa như thế này bởi vì rất là thơm và không gây ô nhiễm cho môi trường xung quanh. Thậm chí cái cách kết hoa ấy, đặc biệt là hoa nhài này cũng là một cái nét văn hóa truyền thống của những cái nước như Thái Lan. Nếu mà có một cái dịp nào đó thì có thể học cách kết hoa cũng là một cái hay. Ok. Kiến trúc của ngôi chùa này rất là tinh xảo và đặc trưng của vương quốc Lana. Bây giờ thì bọn mình sẽ đi ra phía sau của ngôi chùa. Thật ra thì ngôi chùa này được trùng tu cực kỳ nhiều lần. Và cái lần trùng tu gần đây và nhiều nhất chính là vào năm 2002. Bổ sung thêm một xíu về lịch sử của ngôi chùa này trong thời kỳ mà Lana bị Miến Điện xâm chiếm thì rõ ràng là cái ngôi chùa này đã bị bỏ hoang rất là lâu trong cái thời kỳ mà Miến Điện thống trị ở đây. Mãi sau này thì tới năm 1782 ngôi chùa mới được trùng tu lại một lần nữa. Và sau này thì được mở rộng thêm những cái phần ở đằng sau. Thì các bạn đang nhìn thế này, có bao gồm cả cái phần thư viện của chùa nữa. Cái thư viện rất là nổi tiếng. Chùa Wat Phra Singh còn nổi tiếng với cả là một cái bức tượng sư tử mà nghi ngờ đã bị đánh cắp và thay thế bằng một bản sao. Thì ra mình đọc được như vậy thôi, không biết là như thế nào. Các bạn có thể tìm hiểu thêm nha. Wow, ở đây có những bức tượng thiền sư nhìn như là thật. Nhìn từ xa thì mình tưởng là các thiền sư đang ngồi ở đây nhưng không phải. Phải công nhận rằng là cái khả năng làm nên các cái tượng sáp của các thiền sư này cực kỳ giống hệt như thật luôn. Nếu mà mình không để ý kỹ thì chắc chắn là nhầm. Theo mình được biết thì ở chùa Quán Sứ cũng có tượng của Cố Hòa Thượng Thích Thanh Tứ, cũng được làm ở Thái Lan và rất giống người thật như thế này.
Ở bên góc bên này của chùa thì còn có các cái tượng Phật cổ nữa, có cả tượng Phật Ngọc này. Không biết là từ thời đại nào nữa, nhưng mình nghĩ rằng những cái bức tượng này cũng sẽ khá là cổ đấy, bởi vì ngôi chùa này cổ mà. Chắc chắn là họ cũng sẽ lưu trữ lại được một vài thứ gì đó khá là cổ ở đây. Ở đây thì có rất là nhiều những cái chạm trổ trên cái phần này ấy, rất là tinh tế. Ngoài ra thì bên ngoài còn có 2 bảo tháp mạ vàng rất là đẹp, như các bạn có thể nhìn thấy ở đây. Mỗi một cái cạnh của bảo tháp thì sẽ có một chú voi nhô lên như thế này, trông rất là lạ. Đằng sau thì cũng có một dãy các cái chuông chùa, rất là hòa hợp với cả là kiến trúc chung của toàn bộ cái ngôi chùa này. Ở góc sau của chùa thì còn có bức tượng của các cái vị thiền xưa nữa. Thì mình đoán rằng đây là các cái vị trụ trì từng đã trụ trì ở chùa này. Thì là mình đoán như vậy thôi, không biết có đúng hay không. Sau khi mà nến đốt xong ấy, thì họ sẽ có một cái khu để các cái nến mà gần tắt hết ở đây như thế này. Thì không hiểu sao trông rất là đẹp. Sau khi mà tham quan chùa xong thì bọn mình tiếp tục đi chơi. Và đây là một cái nhà hàng rất là đẹp. Không biết là họ bán hay là làm gì, nhưng mà họ đẹp nên là mình chụp thôi. Bên cạnh đó thì là một ngôi chùa, đó chính là chùa Wat Phan Tao. Ngôi chùa này thì bên ngoài là màu đỏ. Tuy nhiên thì bọn mình không được vào trong bởi vì trễ rồi, 7 giờ tới nơi rồi, cho nên là bọn mình chỉ ngắm ở bên ngoài mà thôi. Bên trong thì có rất là nhiều cờ phướn. Ngay ở cạnh đó là một ngôi chùa cực kỳ nổi tiếng, đó là chùa Wat Chedi Luang. Đây là ngôi chùa mà nhất định khi tới Chiang Mai là cần phải tới thăm. Đây là một ngôi trường cực kỳ nổi tiếng và rất là cổ. Tuy nhiên thì bây giờ là gần 7 giờ tối rồi, cho nên là bọn mình nghĩ rằng nếu mà đi vào trong này thì sẽ không kịp để tham quan, cho nên là bọn mình không vào nữa. Giá vé là 50 baht một người. Bây giờ thì mình sẽ đi bộ đến chợ đêm Chiang Mai. Tương tự như rất là nhiều chợ đêm ở khu vực Đông Nam Á khác thì chợ đêm Chiang Mai cũng rất là nhộn nhịp. Gần đó thì có rất là nhiều quán bar và các món ăn đường phố tha hồ để bạn thưởng thức. So với cả là Chiang Rai thì chợ ở Chiang Mai lớn hơn rất nhiều, nhộn nhịp hơn rất là nhiều. Tuy nhiên thì mình thích sự yên tĩnh và thanh bình ở Chiang Rai hơn. Đấy là với một đứa hướng nội như thế. Ở đây thì có cảm giác nó hơi nhộn nhịp xô bồ hơn một xíu. Thì những ai mà ham vui hơn ấy thì sẽ thích hơn. Hàng quán ở đây thì cực kỳ nhiều. Hôm nay thì không phải là cuối tuần, tuy nhiên thì nhìn thấy là cũng rất là đông. Đây chính là trung tâm của chợ đêm Chiang Mai. Có một điểm khác biệt của chợ đêm Chiang Mai so với các chợ đêm khác, đó chính là ngoài việc bán các cái mặt hàng phổ thông ra ấy, thì chợ đêm Chiang Mai cũng rất là nổi tiếng với việc bán các cái tác phẩm nghệ thuật. Thành phố Chiang Mai được gọi là thành phố sáng tạo nữa, nên là nếu mà các bạn đi trong cái khu chợ này thôi, các bạn đã nhìn thấy những cái gian hàng bán các cái bức tranh nghệ thuật như thế này. Đây là một điểm rất là khác biệt so với các cái khu chợ khác mà mình từng được biết. Ví dụ như là ở ngay cái khu này thôi, bạn sẽ nhìn thấy rất là nhiều bức tranh. Ở trong này, ngó bên tay trái các bạn sẽ nhìn thấy là có một người phụ nữ đội nón lá. Không biết đây có phải là người Việt Nam không hay là Thái Lan cũng giống như thế. Càng đi sâu vào bên trong thì tiếng nhạc sẽ càng lớn dần và người ta treo những cái đèn ở trên này rất là đẹp. Bây giờ không phải là cái thời điểm lễ hội gì ở đây cả, nhưng mà mình cũng cảm thấy không khí lễ hội rất là tưng bừng luôn, rất là náo nhiệt. Càng đi sâu thì lại càng thấy nó rộng hơn rất là nhiều so với cả là Chiang Rai. Ở đây thì họ cũng có một cái khu để mình mua đồ ăn uống như thế này, nhưng mà không hiểu sao là tự dưng mình thấy cứ vắng vắng ấy. Cũng có vẻ là không đông khách lắm. Không biết có phải là do không phải là cuối tuần không. Ở đây thì có rất là nhiều món ăn, nhưng mà bây giờ mình sẽ đi lượn một vòng đã, rồi có ăn gì thì tính toán ăn sau. Ê, ở đây có cả là massage cá nhá. Tức là người ta sẽ massage cá cho chân của bạn. Bạn sẽ cho chân vào đây này, và cá nó sẽ rìa để massage ấy. Tuy nhiên là nhìn ghê quá cho nên là mình không dám.
Ở đây cũng có cả đồ Ấn nhá. Nói chung là rất là nhiều món ở khu vực này. Chả hiểu sao không có ai. Ê, bây giờ mình đã hiểu lý do vì sao. Đó là mọi người tập trung hết sang cái phía bên còn lại, rất là đông luôn. Và bên này thì nhộn nhịp và bán những cái món có vẻ như là bình dân hơn bên kia hay sao ấy. Có cả là sinh tố này, mình sẽ gọi một cái sinh tố dâu tây ở đây. Bên cạnh thì có những người đang biểu diễn múa võ nữa. Đây là trang phục truyền thống ở Bắc Thái. Mình không rõ là của dân tộc nào, nhưng mà đây cũng chắc là một cái điển hình đấy. Không biết có phải là của người Lan Na không? Có thể là ở Việt Nam thì chúng ta đã quá là quen thuộc với xôi xoài rồi. Nhưng mà mình muốn thưởng thức cái vị xôi nguyên bản ở Thái thì sẽ là như thế nào. Vậy chắc chắn là các bạn đến Chiang Mai thì cũng nên thử xôi xoài ở đây xem sao nhé. Cái chị này thì rất là cẩn thận. Chị bóp xôi rất là nhuyễn, sau đó chị cho vào hộp. Và nhìn quan sát là chị làm rất là nhiều người rồi đến lượt mình mà. Vì chị có cả cân nữa, cân xem có đủ hay không rồi bắt đầu mới tính tiếp, mới gọt xoài. Cái quãng đường mà từ Chiang Rai tới Chiang Mai ấy, thì mình đã nhìn thấy rất là nhiều cây xoài rồi, nên là mình cũng nghĩ rằng là ở Thái Lan họ trồng xoài khá là nhiều. Xoài này là giống xoài ngọt. Thật sự thì bản thân mình ở Việt Nam mình không thích ăn xôi xoài cho lắm bởi vì nó ngọt ấy. Mình không thích ăn đồ ngọt. Thế nhưng mà đi thì phải thử thôi, đúng không? Ở đây thì có cả nước dừa này. Sau khi ăn xong món này thì chưa đủ no là cái chắc rồi. Bọn mình sẽ gọi món tiếp theo. Đó chính là khao soi. Tới Chiang Mai mà chưa ăn khao soi là không được. Vậy cho nên là mình cũng phải ăn thôi. Khao soi là một cái món mì truyền thống của người Bắc Thái. Ở Chiang Rai cũng sẽ có, nhưng mà mình chưa thử, cho nên mình muốn thử ở bên Chiang Mai xem như thế nào. Thì họ có cái nước dùng rất là đặc trưng. Nhìn thấy không, cái bát của mình có hẳn một cái đùi gà này. Mình gọi là khao soi gà. Còn có cả là khao soi thịt và khao soi chay nữa, thì giá nó rẻ hơn. Cái món khao soi gà này thì là 60 baht thôi, khá là rẻ. Thì sau khi mà họ cho nước xong thì họ sẽ rắc một cái lớp mì giòn giòn ở phía trên nữa. Ở bên cạnh thì có hành với cả là một cái gì đấy giống như kiểu là dưa của mình ấy, để mình có thể ăn thêm. Thì đây chính là cái bát khao soi của mình. Rất là ngon nhé, nhưng mà hơi cay một xíu ạ. Sau khi ăn xong thì bọn mình đi về thôi và sẵn sàng cho ngày hôm sau. Bọn mình dậy cũng khá là sớm cho ngày hôm nay đấy, nhưng mà sáng đến giờ là bận rộn với vụ giặt quần áo ấy, cho nên là tới bây giờ mới tới một cái cửa hàng chay này. Thì mình thấy cửa hàng chay thì mình đi vào thôi. Ở đây thì họ sẽ gọi món và gọi bao nhiêu món thì tính tiền bấy nhiêu. Tuy nhiên thì cái cửa hàng này phải nói là rất là rẻ nha, rất là rẻ, siêu rẻ luôn. Và tự phục vụ, các bạn có thể pha các cái đồ chấm ở đây như thế này rất là thoải mái. Đây là cái món mà bọn mình đã gọi được. Mình cảm giác rằng là cái đồ chay ở cái cửa hàng này thì không hợp với mình lắm, bởi vì nó hơi nhão ấy. Không biết có phải do mình cho hơi quá tay hay không, nhưng mà không ổn lắm. Bây giờ thì bọn mình sẽ thuê xe máy để đi khám phá Chiang Mai. Theo dự định thì ngày hôm nay sẽ là một ngày mà sẽ đi được rất là nhiều. Đấy là dự định thế thôi. Ở Chiang Mai thì không có xe Scoopy, cho nên là mình thuê một cái xe như thế này. Bạn đoán xem là xe gì? Nhìn thì thấy rất là giống xe Airblade đúng không? Nhưng mà thực ra đây lại là xe Click các bạn ạ. Mà một cái nữa là mình đội mũ bảo hiểm ở đây ấy, thì nó rất là nặng. Tất nhiên là đội mũ to như thế này thì mới an toàn để đi đường dài, nhưng mà nó rất là vướng, mình không quen ấy. Cả buổi sáng của bọn mình là dành để đi tìm mấy cái cửa hàng để đi giặt đồ ấy, vì fail một chỗ. Thì đến tận trưa 2 giờ bọn mình mới đi ăn. Đây là nhà hàng It's Good Kitchen, cũng là một nhà hàng được đánh giá cao.
Một lần nữa thì mình lại gọi xôi xoài, thử xem là xôi xoài ở trong quán thì ngon hơn hay là ở chợ ngon hơn. Và có cả là trà sữa Thái nữa, rất là nổi tiếng rồi. Không hiểu sao thì khi bọn mình tới thì khách rất là đông nha. Và bọn mình gọi thêm một món nữa, đấy chính là cơm rang gà. Bây giờ thì bọn mình sẽ di chuyển tới một cái điểm lẽ ra là cái điểm chính yếu nhất của ngày hôm nay, đó chính là ngôi làng Me Kampong. Đây là một ngôi làng cổ. Đường để đi tới làng Me Kampong thì khá là uốn lượn và khá là treo leo đấy. Nói chung thì các bạn có thể tưởng tượng như là đường đi Hà Giang. Rất giống. Me Kampong thì ở độ cao khoảng tầm 1.300m thôi. Nhưng mà đến đây một cái ấy, là bọn mình đã cảm thấy mát hơn rất là nhiều rồi. Nó không quá là lạnh hay là như kiểu là Sapa đâu, nhưng mà nó mát. Đâu đấy cỡ tầm Tam Đảo gì đấy. Đây là một phần của cái làng rồi. Làng Me Kampong này là của người Bắc Thái. Mình không biết rõ là dân tộc nào ở đây nữa, nhưng mà nhìn trông những cái ngôi nhà ở đây trông rất là giống người Hơ Mông ở Sapa ấy. Rất là giống luôn. Thực ra thì nếu mà là chuẩn ý, thì bọn mình sẽ cần thuê một cái homestay và ở cái làng này một đêm, vài đêm gì đấy. Tuy nhiên thì bọn mình đã book khách sạn ở thành phố Chiang Mai cả 4 hôm rồi, cho nên là bọn mình chỉ lên đây để khám phá thôi. Cái tên làng là Me Kampong ấy, bởi vì cái chữ Me là thể hiện cho dòng sông bao quanh, còn cái chữ Kampong là một cái loại hoa đặc trưng ở cái vùng này. Đường vào đây thì các bạn có thể nhìn thấy một lần nữa, đó là rất là trắc trở và rất là uốn lượn. Bây giờ mình nhìn thấy những cái vạch đỏ ở đây nhiều hơn rồi, thì khả năng cao là mình đang đi gần tới trung tâm của làng Me Kampong. Làng Me Kampong này thì dân số rất là ít, chắc đâu đấy tầm khoảng 500 người thôi, rất là vắng. Nhưng mà các bạn có thể nhìn thấy là họ giữ được cái làng này rất là cổ luôn. Tuyệt đối là không nhìn thấy bất cứ một cái villa, khách sạn nào kiểu hiện đại. Không có một cái 7-Eleven nào ở đây luôn. Hiện tại thì ở thành phố Chiang Mai thì đang bị ô nhiễm bụi mịn, nhưng mà lên trên đến đây ý, thì bắt đầu cảm thấy là không khí rất là trong lành, dễ chịu hơn rất là nhiều rồi. Ở thành phố thì đang nóng ngực ra ấy, nhưng mà ở đây thì rất là mát. Và phải nói một lần nữa là đúng là cái chỗ làng này rất phù hợp để nghỉ dưỡng. Từ Chiang Mai tới Me Kampong chỉ có hơn 50 cây thôi, nên là bạn nào mà đi Chiang Mai ấy, thì nhất định nên dành một đêm ở đây để nghỉ dưỡng. Ê, bọn mình vừa đi qua cái chỗ mà khói vừa rồi ấy, chính là cái món xúc xích cay nổi tiếng của họ ấy, xúc xích cay nướng. Thế nhưng mà bọn mình đã đi lướt qua rồi nên là thôi, bỏ qua. Làng này thì nó không rộng lắm, mà chỉ có một cái đường chính huyết mạch xuyên suốt của toàn bộ làng thôi. Tuy nhiên thì có rất nhiều khách du lịch gỗ. Những cái ngôi nhà gỗ ở đây thì cho mình cảm giác rất là quen thuộc như ở những cái khu vực miền núi phía Bắc của mình thôi. Có một cái điểm nữa là những cái ngôi nhà ở đây thì họ xây khá là tương tự nhau, cho nên là cái không gian kiến trúc ấy nó rất là hòa hợp và mình cảm giác rất là kiểu chiều mắt ấy. Trước đây thì mình có nghĩ là thành phố Chiang Mai thì rất là mát cơ, nhưng mà hóa không phải, nó chỉ có cái khu này mát thôi, còn ở dưới đây nóng lắm. Thực ra nếu mà dành nhiều thời gian hơn để tham quan ấy thì bọn mình chắc là sẽ có rất là nhiều trò ở đây. Ví dụ như đây có một cái tuyến zipline xuyên rừng ấy, cũng trượt xuống rất là đẹp, rất là tuyệt vời. Bọn mình cũng sẽ không đi. Hay là ở đây cũng có là một cái ngôi chùa của làng Me Kampong nữa. Bọn mình xác định là sẽ chỉ đi cưỡi ngựa xem hoa một xíu. Wow, ở cuối đường rồi mà vẫn là rất là dốc. Bây giờ bọn mình sẽ quay trở lại. Thì chắc chắn là khi mà quay trở lại thì sẽ có những cái góc nhìn nó khác hơn so với cả là cái lúc mà mình đi. Đây, các bạn sẽ nhìn thấy là lúc đi thì là lên dốc, còn bây giờ thì là xuống dốc này. Wow, các bạn có thể thử tay lái của cái địa hình này.
Ui rồi. Ở đây có một cái quán cà phê rất là hay. Thực ra là nhiều quán cà phê rất là hay. Có những một cái quán cà phê là ở trên cao nữa, mình có đi qua nhưng mà thôi, đành để một dịp sau vậy. Lý do là bởi vì sao? Bởi vì là bây giờ cũng trễ rồi ấy. Thì nếu mà buổi tối mà bọn mình còn đi lượn lờ cái khu đường núi như thế này thì khá là nguy hiểm, nên bọn mình sẽ chỉ lượn qua thôi. Và sau đó thì quay về. Và cũng không ăn tối ở đây luôn, hay cũng không làm quá là nhiều thứ ở đây luôn nữa. Thì thực ra là chuyến đi của mình không nghĩ rằng là nó tốn nhiều thời gian để đi đến tận đây như thế. Thế nên là thôi vậy. Có dịp thì sẽ hẹn gặp lại Mae Kampong sau. Nhưng mà một lần nữa, nếu bạn nào mà muốn đi nghỉ dưỡng thì hãy chọn Mae Kampong. Mình không quảng cáo gì đâu, nhưng mà mình thích ở đây quá. Kiểu mình cũng kiểu con người hơi miền núi ấy, thích những cái chỗ trên cao như này, mát mẻ ấy. Yeah, nên nghỉ ở đây một hôm. Bây giờ thì bọn mình sẽ tìm đường để đi về. Wow, mình sẽ quay cố cho các bạn cái đoạn này để các bạn nhìn thấy là những cái chỗ nó dốc như thế nào nha. Ở đây thì nhìn ở ngoài thì nó dốc hơn đấy. Nhiên là nó cũng sẽ không khó như là đi ở Hà Giang, nhưng mà cũng khá là treo leo. Các bạn nào mà cảm thấy ngại thì có thể là thuê ô tô để đi từ Chiang Mai đến đây, cũng không quá là xa. Nhưng mà bọn mình thích cái không khí của cái việc lượn đường hơn. Ở gần đó thì bọn mình cũng có một cái con suối nữa. Ở trong làng Mae Kampong có một cái thác Mae Kampong nữa. Nên là nếu mà không đi xe máy thì làm sao mà có dịp ngắm những cái như thế này. Bye bye Mae Kampong. Bây giờ bọn mình sẽ quay trở về Chiang Mai. Hiện tại thì mình đang có mặt tại Big C Chiang Mai. Ở đây thì có rất là nhiều cái Big C, nhưng mà có vẻ cái Big C này không biết có phải là cái Big C to nhất không ta. Chắc thế đấy. Bước vào Big C thì đã cảm thấy rất là thân quen rồi, bởi vì cái bố trí của Big C thì tương đối là giống nhau. Có vẻ thì ở đây cũng sẽ có 2 tầng. Thì theo bố trí thông thường thì tầng 1 sẽ bán những cái đồ như thế này, thì tầng 2 sẽ là siêu thị. Đúng thế, đây chính là tầng 2. Mục tiêu của bọn mình đi vào Big C ngày hôm nay là để làm gì? Đó chính là để mua sầu riêng giá rẻ. Ồ, tại sao lại là như thế? Cái tip này là bọn mình đọc ở trên mạng nha. Đó là mua sầu riêng vào cuối giờ ở Big C. Đây này, các bạn nhìn thấy không? Giá rất là rẻ. Lý do là bởi vì người Thái họ thích ăn sầu riêng nó cứng một xíu cơ. Cuối ngày thì nó sẽ bị mềm ra rồi, mà họ không thích ăn mềm như thế. Với mình thì nó vẫn ngon. Ok, và giá giảm hơn rất là nhiều. Bây giờ thì mình sẽ đi lượn thêm một số để ngó xem các cái loại hoa quả trong này nữa. Trong này thì mình cực kỳ thích cái giống quýt mà họ vẫn gọi là cam ngọt ấy, nhưng mà mình nghĩ nó là quýt thì giống hơn, ăn khá là ngon. Các bạn sẽ nhìn thấy những cái nước ép cam ở bên ngoài ấy, rất là ngon. Bây giờ thì bọn mình đã về tới khách sạn rồi, và đây là thành quả đã mua được ở Big C. Bọn mình sẽ xử lý cái đống này ở bên ngoài khách sạn. Và hành trình khám phá Chiang Mai của mình vẫn đang còn nha các bạn, còn gần 2 ngày ở Chiang Mai nữa. Thì bọn mình sẽ có những điểm gì thì hẹn gặp lại các bạn trong video tiếp theo. Còn bây giờ thì xin chào, bye bye.